Đây là thứ gì lạ vậy à? Thì ra là đá khô CO2 dùng để vệ sinh khoang máy đấy mọi người. Bắn mạnh dữ. Khoang động cơ Audi Q7 đã được tháo vài chi tiết, cho rộng rãi dễ thi công hơn. Còn không biết tháo thì để nguyên không sao. Sử dụng đá khô CO2 nên không cần phải che chắn gì quá nhiều, bắn ngoài hay bắn trong thoải mái nghe, quan trọng sạch là ok con dê. Tùy độ bẩn khoang máy mà giá dịch vụ sẽ khác nhau từ vài trăm đến vài triệu thôi hà. Làm gì có chuyện ngon bổ mà dễ bao giờ. Giá sẽ kèm theo chất lượng tương đương. Và đây là tình trạng ban đầu. Khúc nảy xoay máy ngan xem mới đã. Lên nhạc xem cho feel nha.